Lễ cưới của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận tuần trăng mật ngọt ngào ở Paris như dát bạc. Ở một góc yên tĩnh của khu biệt thự ven sông, tiếng đàn piano vang lên khe khẽ bản nhạc Canon Inde do chính Hứa Khải chọn cho ngày trọng đại của mình. Trong phòng trang điểm tầng 2, Đàm Tùng Vận đang ngồi trước gương, ánh sáng chiếu qua rèm mỏng, phủ lên mái tóc mềm của cô một lớp sáng dịu dàng như sương sớm. Bộ váy cưới trắng muốt nhẹ bay, thắt eo tinh tế, đính những hạt pha lê nhỏ li ti phản chiếu ánh nắng khiến cô trông như một thiên thần vừa bước ra từ tranh. Một thợ trang điểm khẽ nói, cô Đàm, chỉ cần cô cười, tất cả ánh đèn hôm nay đều sẽ thua mất. Đàm Tùng Vận khẽ mỉm cười, gương mặt cô trong gương hay, tôi sẽ trở thành cô dâu của anh ấy. Bên kia biệt thự, Hứa Khải đang được trợ lý giúp partner, bộ vest trắng xám vừa vặn ôm lấy bờ vai rộng, đôi tay anh hơi run khi cài khuy áo. Tôi từng đứng trước hàng trăm ống kính, nhưng chưa bao giờ thấy hồi hộp như hôm nay. Anh cười khẽ. Hứa Khải quay sang nhìn tấm ảnh treo trên tường, đó là ảnh chụp cả hai trong buổi chụp poster phim Em đẹp hơn ánh sao. Trong ảnh, cô nhìn anh cười, ánh mắt như có cả trời xuân. Anh khẽ nói, Tùng Vận, hôm nay anh sẽ nắm tay em, không phải trên phim, mà là giữa đời thật. Buổi chiều, anh nắm chặt bó hoa trong tay, hít một hơi thật sâu. Khi cô tiến đến gần, anh khẽ nói, em đến rồi, đẹp hơn cả giấc mơ của anh. Cô ngẩng lên, mỉm cười, anh cũng thế, người mà em đã chờ. Người chủ hôn bắt đầu nghi thức. Khi Hứa Khải nắm lấy tay Đàm Tùng Vận, anh nói một câu khiến mọi người xung quanh rơi nước mắt. Anh không hứa sẽ mang cho em tất cả điều tốt đẹp nhất trên đời, nhưng anh hứa, từ nay về sau dù là ánh sáng hay bóng tối, anh đều sẽ đi cùng em. Cô đáp lại, giọng run run, em không cần thế giới, chỉ cần có anh. Tiếng vỗ tay vang lên, pháo hoa nhẹ nổ trên nền trời Thượng Hải, những cánh hoa hồng rơi xuống như mưa. Buổi tối, lễ cưới chuyển sang khu vực tiệc ngoài trời. Ánh đèn vàng ấm, tiếng đàn violin hòa cùng hương rượu vang. Đàm Tùng Vận thay bộ váy thứ hai màu hồng phấn, hở vai tinh tế, khiến cả khán phòng ồ lên. Cô khiêu vũ cùng Hứa Khải, tay trong tay, mắt trong mắt. Em biết không, anh thì thầm, lần đầu tiên anh diễn với em, anh đã nghĩ nếu một ngày nào đó được thật sự nắm tay em, chắc anh sẽ hạnh phúc lắm. Và hôm nay, cô mỉm cười, anh đã làm được rồi. Ca sĩ khách mời bắt đầu hát bản Perfect của Ed Sheeran. Khi đến câu I Found a Love, To Carry More Than Just Me Secret, Hứa Khải quay sang nhìn cô, môi anh khẽ nhấp theo từng chữ. Khán giả xung quanh im lặng, chỉ còn họ hai người giữa thế giới riêng. 2 ngày sau lễ cưới, cả hai âm thầm rời Trung Quốc trên chuyến bay thẳng đến Paris. Không có buổi tiễn đưa ồn ào, chỉ có bầu trời đêm, ánh trăng soi qua cửa sổ máy bay và đôi bàn tay đan chặt không rời. Anh từng đến Paris nhiều lần, nhưng đây là lần đầu tiên anh thấy thành phố này thật đẹp. Vì lần này có em sao? Cô hỏi. Anh gật đầu, vì có em, mọi nơi đều trở thành thiên đường. Chiếc máy bay đáp xuống sân bay Charles de Gaulle vào sáng sớm. Họ thuê một chiếc xe cổ màu trắng ngà, chạy qua những con đường lát đá. Buổi chiều, cùng nhau vẽ chân dung ở Montmartre. Buổi tối, dạo bên tháp Eiffel khi đèn vàng bật sáng. Một lần, khi gió thổi làm tóc cô bay rối, anh cười nói, anh muốn giữ khoảnh khắc này lại mãi mãi. Đàm Tùng Vận của anh, giữa Paris, với nụ cười đẹp hơn cả ánh sao. Cô quay sang nhìn anh biết không, em từng nghĩ tình yêu trong giới giải trí chỉ là thoáng qua, nhưng bây giờ em tin, có những người, chỉ cần gặp một lần là định mệnh. Anh nắm tay cô, ánh mắt dịu dàng, nếu định mệnh là em, anh nguyện không đổi. Đêm đó, họ ngồi bên bờ sông Seine, lặng nghe tiếng đàn guitar của một nghệ sĩ đường phố. Anh khẽ đặt tay lên vai cô, thì thầm, em có biết vì sao anh chọn Paris cho tuần trăng mật không? Vì đây là thành phố của tình yêu. Không, vì anh từng hứa, khi kết hôn, anh sẽ đưa em đến nơi mà mọi giấc mơ đều bắt đầu. Cô tựa đầu vào vai anh, cười, vậy thì anh đã giữ lời rồi. Bên kia sông, tháp Eiffel bừng sáng trong ánh đèn vàng như lời chúc phúc từ cả thế giới. Trở về từ Paris, họ lại xuất hiện cùng nhau trong một buổi chụp tạp chí. Đàm Tùng Vận trong chiếc váy ren trắng, Hứa Khải mặc vest đen đơn giản. Hai người nhìn nhau đầy ăn ý. Phóng viên hỏi, sau khi kết hôn, điều gì thay đổi nhất? Anh cười, không có gì thay đổi. Nhìn về phía cô gái bên cạnh, anh tin, vì anh đã tìm thấy người khiến anh muốn giữ mãi. Câu chuyện của họ giống như một bộ phim đẹp, không chỉ có ánh sáng, hoa hồng và nụ cười, mà còn có niềm tin, sự kiên nhẫn và trái tim luôn hướng về nhau. Giữa thế giới ồn ào của showbiz, nơi mọi thứ dễ dàng trôi qua, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận trong thế giới hư cấu này vẫn chọn một tình yêu thật giản dị mà sâu sắc. Anh là gió, em là cát, dù đi qua ao mùa bão giông, chúng ta vẫn bên nhau như Paris vẫn sáng trong đêm. Phỏng vấn độc quyền, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, tình yêu không cần hoàn hảo, chỉ cần chân thật. Không khí, buổi sáng Paris ấm nhẹ, nắng chiếu qua khung cửa kính, tách cà phê thơm trên bàn, họ ngồi cạnh nhau, không còn là cặp đôi màn ảnh, mà là vợ chồng thật sự. Phóng viên, sau đám cưới và tuần trăng mật, cảm xúc của hai bạn thế nào? Đàm Tùng Vận cười, vẫn chưa quen được, sáng nào tôi cũng bật cười vì thấy anh ấy pha cà phê trước khi tôi dậy, còn buổi tối thì cãi nhau xem ai được chọn phim để xem. Nhưng thú thật, mỗi giây phút bình thường ấy lại là thứ tôi thấy quý giá nhất. Hứa Khải,
tôi thấy cuộc sống kết hôn giống như một bộ phim dài mà mình không muốn cắt cảnh nào cả, mỗi khung hình đều có cô ấy, cười, giận, ngẩn ngơ, đều đẹp theo cách rất thật. Phóng viên, có khác biệt gì giữa người yêu trong phim và người vợ ngoài đời? Hứa Khải, rất khác, trong phim, chúng tôi diễn theo kịch bản, ngoài đời, tôi học cách lắng nghe cô ấy, hiểu cô ấy hơn. Không có đạo diễn nào hô, cắt cả, chỉ có hai người cùng viết tiếp câu chuyện. Đàm Tùng Vận, anh ấy ít nói, nhưng lại làm nhiều. Anh không hứa suông, mà luôn nhớ những điều nhỏ bé, sinh nhật tôi, món ăn tôi thích hay chỉ là việc anh nhớ gấp chăn giúp tôi mỗi sáng. Phóng viên, nhiều người nói, tình yêu trong giới giải trí dễ tan vỡ. Hai bạn làm sao để giữ được sự bền chặt này? Đàm Tùng Vận, tôi nghĩ là niềm tin, khi tin nhau, mình không còn sợ, tôi không xem mạng xã hội khi có tin đồn, tôi chọn nhìn vào người trước mặt mình. Hứa Khải, tôi cũng nghĩ vậy, niềm tin và sự tôn trọng, chúng tôi đều bận, nhưng luôn cố gắng dành thời gian cùng nhau, dù chỉ là ăn tối hoặc đi bộ quanh hồ. Phóng viên, có khi nào hai người cãi nhau? Cả hai cười. Hứa Khải, có chứ, ai mà không, có lần vì một chuyện nhỏ thôi, tôi im lặng cả buổi. Tối đó cô ấy không nói gì, chỉ mang cho tôi cốc nước chanh mật ong. Tôi hiểu ngay cô ấy chẳng giận thật đâu, chỉ muốn tôi chủ động xin lỗi. Đàm Tùng Vận, tôi không giỏi tranh luận, tôi nghĩ, trong tình yêu, đúng sai không quan trọng bằng việc ai sẵn sàng làm lành trước. Phóng viên, nhiều đổi gì không? Cả hai cùng nói, không. Phóng viên, một câu dành cho nhau ngay lúc này. Hứa Khải, cảm ơn em đã chọn anh. Đàm Tùng Vận, cảm ơn anh đã không buông tay. Kết thúc buổi phỏng vấn, họ cùng rời khách sạn ra phố. Bầu trời Paris xanh nhạt, những chiếc lá rụng vàng trên vỉa hè. Hứa Khải nắm tay Đàm Tùng Vận, nụ cười của anh phản chiếu trong kính cửa tiệm cà phê bên đường. Không còn ống kính, không còn đạo diễn, không còn lời thoại, chỉ còn ánh nhìn dịu dàng giữa hai người. Một nhiếp ảnh gia của tạp chí khẽ nói, họ không diễn. Cô đáp lại, giọng nhỏ mà chắc không, đạo diễn là thời gian, vì chính thời gian đã dạy chúng tôi cách yêu đúng cách. Ngoài kia, tiếng chuông nhà thờ vang lên, một cơn gió nhẹ thổi qua, mang theo hương hoa hồng và hạnh phúc. Câu chuyện của họ không dừng ở đây, chỉ vừa mới bắt đầu. Sau tuần trăng mật ở Paris, cặp đôi trở về Trung Quốc trong sự chờ đón nồng nhiệt của công chúng. Tin tức Hứa Khải Đàm Tùng Vận cùng tham gia phim mới, lập tức leo top Weibo chỉ sau vài giờ. Tên phim nghe đơn giản nhưng lại khiến mọi người xôn xao, Khoảnh khắc ta yêu nhau. Đây là một bộ phim tình cảm chiếu lên vai Đàm Tùng Vận, cô mặc váy trắng đơn giản, tóc buộc nhẹ, khuôn mặt rạng rỡ nhưng ẩn chút buồn. Hứa Khải đứng cách đó vài mét, trong tay là bó hoa hướng dương. Máy quay chưa khởi động, nhưng anh đã nhìn cô thật lâu, ánh nhìn ấy khiến cả ekip lặng đi vài giây. Đạo diễn hô, action, anh bước đến gần, giọng nói khẽ mà ấm, em vẫn thích hoa hướng dương sao? Cô ngẩng lên, nụ cười nhẹ đến mức tim người đối diện phải run rẩy, vì nó luôn hướng về phía có ánh sáng. Máy quay dừng, nhưng không ai cắt, cả phim trường im lặng. Hứa Khải vẫn nhìn cô, không rời mắt. Đạo diễn cười khẽ, tốt lắm, hai người đúng là sinh ra để dành cho điện ảnh. Trong suốt quá trình quay, không ít lần họ khiến ekip xúc động. Có hôm, khi quay cảnh chia tay trong mưa, Đàm Tùng Vận vừa đọc thoại vừa rơi nước mắt thật. Hứa Khải bước đến ôm cô mà quên cả lời thoại, cảnh đó không có trong kịch bản, nhưng đạo diễn vẫn giữ lại vì nó quá thật. Hôm khác, khi quay cảnh tái ngộ, anh khẽ nói bên tai cô, anh nhớ em. Cô nhìn lại, khẽ đáp, em cũng vậy. Không ai biết đó là thoại trong phim hay lời họ nói với nhau, nhưng ai có mặt hôm ấy đều tin tình yêu ấy không thể giả được. Phim trường kéo dài gần 3 tháng, có những đêm quay liên tục đến 3 giờ sáng, trời lạnh, hơi sương bao phủ, cô run lên vì lạnh. Anh cởi áo khoác choàng cho cô. Cô khẽ nói, anh cũng lạnh mà. Anh cười, không sao, anh quen rồi, em cứ ấm là được. Họ làm việc nghiêm túc, không bao giờ ỷ lại vào danh tiếng hay mối quan hệ. Khi quay xong một cảnh khó, họ vẫn xem lại từng khung hình, chỉnh từng cử chỉ. Đạo diễn từng nói, tôi chưa thấy cặp đôi nào vừa chuyên nghiệp vừa chân thành như vậy. Họ yêu điện ảnh và yêu nhau như thể ngày mai không còn được gặp. Bộ phim Khoảnh khắc ta yêu nhau công chiếu, lập tức gây báo. Phim thu về doanh thu kỷ lục chỉ sau 3 ngày. Khán giả bình luận không biết là phim hay là thật, nhưng nếu yêu ai thật lòng thì ánh mắt anh ta sẽ không giấu được. Tôi may mắn vì trong cuộc đời mình, ánh mắt ấy thuộc về Đàm Tùng Vận. Cô quay sang nhìn anh, mỉm cười, không nói gì vì có những lời yêu không cần phải nói ra. Vài tháng sau, họ trở lại Paris không phải để hưởng trăng mật mà để dự liên hoan phim quốc tế. Bộ phim được chọn vào hạng mục tình yêu và nghệ thuật. Khi xuất hiện trên thảm đỏ, cả hai nắm tay nhau, ánh đèn flash rực sáng, gió thổi nhẹ làm tà váy cô bay lên và anh khẽ chỉnh lại cho cô, ánh mắt vẫn không rời. Phóng viên nước ngoài hỏi, hai bạn nghĩ tình yêu có thể tồn tại mãi trong giới showbiz khắc nghiệt này không? Hứa Khải trả lời, giọng anh trầm mà vững, nếu nó là tình yêu thật thì không nơi nào có thể dập tắt được. Chúng tôi không sợ thời gian, chỉ sợ không kịp yêu đủ. Khi lễ trao giải kết thúc, hai người cùng đi dạo dọc sông Seine, không paparazzi, không ống kính, chỉ có ánh trăng phản chiếu trên mặt nước.
Đàm Tùng Vận dựa vào vai anh, khẽ nói em từng nghĩ, hạnh phúc là điều xa xỉ trong thế giới của chúng ta. Anh mỉm cười, nắm lấy tay cô, nhưng bây giờ, em thấy không, chúng ta vẫn có thể yêu nhau, vẫn có thể thật lòng. Họ dừng lại bên cây cầu cũ, nơi treo đầy khóa tình yêu. Anh rút trong túi ra một